Chào mừng trở lại với đấu trường sinh vật tiền sử. Ở tập 1, chúng ta đã đi gần hết vòng sơ loại, nơi những huyền thoại cổ đại lao vào những trận chiến tàn khốc. Megalodon đối đầu Lysichthy, Tylosaurus đấu Kronosaurus và Dancotheus chạm trán Liopleurodon. Qua đó hé lộ toàn bộ đặc điểm, sức mạnh và lịch sử của từng quái thú. Hôm nay, hành trình tiếp tục với trận chiến đang dở dang. Mosasaurus với Megalochili, ai sẽ sống sót để bước vào bán kết và tiến tới trận chung kết lịch sử? Nếu bạn đã sẵn sàng, hãy like và đăng ký để tiếp thêm sức mạnh cho đấu trường. Giờ thì chúng ta cùng tiếp tục tìm hiểu nối tiếp phần 1 về đặc điểm đang dở dang của Mosasaurus và Megalochili trước khi vào trận chiến giữa hai con quái thú này nhé. Let's go! Hàm dài cực khỏe. Hàm của Mosasaurus có thể mở rộng nhờ khớp hàm linh hoạt giống loài rắn. Nó có hai hàng răng sắc nhọn, tổng cộng gần 100 chiếc, cong nhẹ về phía trong, được thiết kế hoàn hảo để giữ con mồi không thể thoát ra. Khi cắn, nó không chỉ siết, chuyên dùng để cắn, giữ và xé toạc. Lực cắn ước tính xấp xỉ 16.020 PSX, ngang với hoặc vượt T-Rex, đủ để nghiền vỡ mai rùa, xương khủng long hay giáp xác khổng lồ của những con thằn lằn biển khác cùng loài. Thức ăn yêu thích của nó là cá mập cổ rùa biển khổng lồ và cả cá voi nguyên thủy nhỏ. Một số hóa thạch cho thấy dấu răng Mosasaurus trên xương cá mập, chứng minh rằng chính nó là quái vật săn cá mập đầu tiên trong lịch sử. Còn khi săn theo bầy, Mosasaurus có thể phối hợp để dồn ép con mồi vào góc, giống như cá heo săn cá nhỏ. Một đàn Mosasaurus dài hàng chục mét bơi đồng loạt. Bạn có thể tưởng tượng đó là một cơn sóng di động khổng lồ cuốn trôi mọi sinh vật trên đường đi. Một kẻ săn mồi ăn cả đồng loại. Đại dương cổ không có luật chỉ có kẻ nào to hơn, kẻ đó sống. Cấu trúc mắt và lỗ mũi cho thấy nó là sinh vật săn mồi phục kích từ dưới lên. Nó có thể lẩn mình dưới bóng tối, đợi con mồi đi ngang. Tốc độ bơi 45 đến 55 km/h. Cú lao va đập có thể khiến con mồi choáng và bất động ngay lập tức. Tiến hóa và dòng dõi bí ẩn. Dù mang hình dáng quái thú, Mosasaurus thật ra là họ hàng xa của loài rắn và kỳ đà. Tổ tiên của nó từng sống trên đất liền, giống như một con thằn lằn khổng lồ biết bơi, trải qua hàng triệu năm để thích nghi với biển. Đôi chân biến thành mái chèo, đuôi dẹt lại, mắt to hơn, phổi lớn hơn. Và thế là từ một sinh vật bò trên cát, Mosasaurus trở thành rồng biển thống trị đại dương. Mắt tinh, có khả năng định vị và tấn công bất ngờ từ dưới lên. Trong đại dương thời đó, Mosasaurus không chỉ đi săn, nó cai trị. Megalochili, pháo đài sống của tự nhiên. Nếu Mosasaurus là tên lửa diệt mục tiêu, thì Megalochili là xe tăng hạng nặng thời tiền sử. Kích thước và cơ thể dài 2,5 đến 2,7 mét, trọng lượng 1 đến 2 tấn, là rùa cạn lớn nhất từng tồn tại trên trái đất. Mai của Megalochili là một bức tường giáp sống dày chắc, gần như bất khả xâm phạm trước hầu hết các kẻ săn mồi thông thường. Mai dày, cấu trúc dạng vòm phân lực tốt, khả năng chịu lực ép cực lớn, đủ để sống sót trước tấn công của động vật ăn thịt khổng lồ. Nó không nhanh nhưng nó bền và gần như không thể bị giết nhanh. Sức mạnh tấn công, Megalochili không phải loài săn mồi nhưng mà cổ khỏe, hàm cực lực. Cú cắn của rùa lớn hiện đại có thể bẻ xương và Megalochili thì còn lớn hơn nhiều. Trong cự ly gần, một cú cắn từ nó có thể làm vỡ xương cá sấu, cắn rách thịt sinh vật cỡ lớn. Và nếu Mosasaurus áp sát không đúng góc, rủi ro hoàn toàn có thật. Trận đấu mở ra ngay sát dạn đá. Megalochili rụt đầu kiểu phòng ngự tuyệt đối, nhưng Mosasaurus tiếp cận từ sau. Tấn công vào vùng chi sau lòi ra ngoài. Rùa khổng lồ mất trụ, lật nghiêng. Mosasaurus tiếp tục ngoạm vào điểm nối mai bụng, điểm yếu duy nhất. Trận đấu kết thúc trong chưa đầy 1 phút. Giáp dày bảo vệ được bạn trước nhiều kẻ thù, nhưng không cứu được nếu kẻ tấn công biết cách mở khóa. Mosasaurus vào vòng sau. Vòng 2, bán kết. Mosasaurus với Tylosaurus. Cuộc chiến của hai sát thủ cùng huyết thống. Hai kẻ đều thuộc họ Mosasauridae nhưng khác đẳng cấp. Tylosaurus tốc độ, đánh nhanh. Mosasaurus sức mạnh, lực hàm, kích thước. Trận đấu mở bằng cú đâm tốc độ của Tylosaurus, nhưng lần này Mosasaurus đoán được nghiêng mình né. Mosasaurus ngoạm trúng thân Tylosaurus, cắn xuyên lớp xương sườn. Tylosaurus vùng thoát nhưng máu loang cả mặt nước. Và kết thúc, Mosasaurus kẹp chặt, lôi Tylosaurus xuống đáy, cắn vào hộp sọ. Tylosaurus ngừng vùng vẫy. Mosasaurus tiến vào trận cuối. Dancotheus với Leviathan Mauveli. Quái vật giáp thép gặp quái vật có trí. Leviathan, kẻ duy nhất được đặt cách vào thẳng bán kết mà không cần đấu vòng sơ loại. Vì sao ư? Bởi nếu để nó đấu ở vòng sơ kết thì chẳng có đối thủ nào đủ cân xứng. Chúng ta buộc phải lọc ra những quái thú mạnh nhất lịch sử chỉ để xem liệu có ai đủ sức đối đầu nó. Leviathan dài từ 17 đến 18 mét, tương đương chiều dài một chiếc xe buýt thành phố. Khối lượng của nó có thể lên đến 50 đến 60 tấn, bằng 10 con voi châu Phi cộng lại. Bộ răng khổng lồ thách thức mọi giới hạn của tự nhiên. Răng dài 36 cm, to hơn bất kỳ loài động vật có vú nào trong lịch sử. Răng thật sự bằng mô xương rắn chắc. Mỗi cú cắn có thể xuyên qua cả xương sọ của cá voi trưởng thành, như những thanh kiếm bằng xương, cực kỳ bền và sắc. Lực cắn ước tính của Leviathan đạt khoảng
5.000 đến 6 PSI đủ để nghiền nát xương sườn cá voi như bánh quy. Sức mạnh này vượt xa cá mập trắng hiện đại, cá voi sát thủ, cá sấu nước mặn và thậm chí tiệm cận lực cắn của Megalodon. Dù Megalodon lớn hơn, điều đáng sợ nhất ở Leviathan không phải sức mạnh mà là não bộ lớn và chiến thuật cực kỳ tinh vi. Hình thể thích nghi với chiến đấu cận chiến, hộp sọ dày và chắc như thép, cơ cổ lực cực mạnh, bộ hàm rộng mở ngoạn mục, lớp mỡ dày bảo vệ cơ thể khi va chạm mạnh. Leviathan không sử dụng đột kích tốc độ cao, nó lao đến, đâm, ngoạm và khóa chặt rồi nghiền nát con mồi bằng lực cơ học thuần túy. Bây giờ cùng bước vào trận chiến ngay nhé. Trận đấu bắt đầu, Leviathan áp sát từ dưới, ngoạm vào lưng Dancotheus, cú cắn mạnh nhưng lại bị giáp thép tự nhiên chặn đứng. Leviathan lùi lại, nó hiểu đối thủ này không thể thắng bằng tấn công bừa. Trong khi Dancotheus lao tới, Leviathan tránh sang bên và tấn công đúng điểm yếu duy nhất, phần nối giữa cổ và giáp. Hàm khổng lồ của nó khép lại, xuyên vào cơ thịt. Dancotheus chao đảo, mất máu, rồi chìm xuống. Đây là chiến thắng minh chứng rằng trong tự nhiên, trí tuệ thường quan trọng hơn cơ bắp. Leviathan vào chung kết, vòng chung kết. Megalodon. Với Mosasaurus, với Leviathan, ai mới thật sự là bá chủ đại dương? Bối cảnh giả lập hang biển sâu 4-5 m, đá ngầm, địa hình phức tạp, mở màn hỗn chiến. Mosasaurus lao vào trước, ngoạm ngang bụng Megalodon, cú tấn công mạnh nhưng cá mập xoay đuôi quất chải làm nước tung thành xoáy. Leviathan lại đứng ngoài quan sát, nó không phí sức, nó chờ cơ hội. Hai con quái thú Megalodon với Mosasaurus hai kẻ lao vào nhau. Megalodon lực cắn tuyệt đối, Mosasaurus linh hoạt tránh liên tục. Megalodon táp hụt, Mosasaurus vòng ra sau, định cắn vào vây đuôi, nhưng Leviathan đã chờ khoảnh khắc ấy. Leviathan lao thẳng, cắn vào đầu Mosasaurus, xuyên qua mắt. Mosasaurus rung mạnh rồi chìm dần xuống. Leviathan và Megalodon còn lại, hai quái thú duy nhất từng thật sự sống cùng nhau ngoài đời. Megalodon lao tới trước, cắn vào sườn Leviathan. Leviathan đau nhưng vẫn bình tĩnh, cắn ngược vào đuôi Megalodon, nơi không có xương bảo vệ. Megalodon mất khả năng điều hướng, chao đảo. Leviathan xoay mình, lao lên từ dưới, ngoạm vào cổ Megalodon, nơi lớp thịt mỏng. Cú cắn cuối, cỗ máy cắn nát mạnh nhất hành tinh từ từ chìm xuống vực sâu. Ngôi vương Leviathan Marveley, kẻ duy nhất còn đứng vững, không to nhất, không cơ bắp nhất, nhưng là kẻ hiểu đối thủ và biết đánh đúng điểm yếu. Đại dương thời tiền sử cho chúng ta thấy một chân lý: trong tự nhiên, kẻ mạnh nhất không phải là kẻ lớn nhất, mà là kẻ biết thích nghi tốt nhất. Dù Megalodon huyền thoại, dù Mosasaurus đáng sợ, kẻ chiến thắng cuối cùng vẫn là Leviathan, bộ não của biển khơi. Like và đăng ký kênh ngay để tiếp tục khám phá những sinh vật huyền thoại khác nữa nhé.